Where did you travel to? Bạn đã đi du lịch ở đâu? I traveled to Da Nang. Mình đã đi du lịch Đà Nẵng. Who did you go with? Bạn đi với ai? I went with my family. Mình đi với gia đình. When did you go? Bạn đã đi khi nào? I went last weekend. Mình đã đi cuối tuần trước. How long did you go there for? Bạn đã đi bao lâu? I went for 5 days. Mình đã đi 5 ngày. How did you get there? Bạn đã đi bằng gì? I went there by train. Mình đã đi bằng tàu. I went there by airplane. Mình đã đi bằng máy bay. I went there by car. Mình đã đi bằng ô tô. What did you do there? Bạn làm gì ở đấy? I went swimming Mình đã tắm biển and had seafood. và ăn hải sản. Did you have a good time? Đi vui không? Yes, I had a great time. Có, rất vui.